Đây là câu chuyện về bộ chiến tranh của nước Mỹ, cơ quan từng giúp nước Mỹ từ một đất nước khiêm tốn trở thành một siêu cường như bây giờ. Bộ này đã ra đời từ thế kỷ thứ 18 và tồn tại đến giữa thế kỷ 20, rồi hết vai để nhường chỗ cho Bộ Quốc phòng mà chúng ta quen thuộc ngày nay. Nhưng bây giờ, chính phủ Mỹ muốn một lần nữa quay trở lại với cái tên Bộ Chiến tranh. Tại sao Bộ Chiến tranh ra đời? Nó chào đời trong bối cảnh nào? Qua những lần đánh nhau to ra sao cho đến khi đổi tên? Bộ Chiến tranh giống và khác gì so với Bộ Quốc phòng hiện nay? Hãy tưởng tượng vào năm 1789, nước Mỹ vừa đánh xong người Anh để giành độc lập, mọi thứ còn lộn xộn khủng khiếp. George Washington, vị tổng thống đầu tiên, ngồi họp với những người thân hữu của mình. Đó là những người đã cùng ông tạo ra độc lập cho nước Mỹ. Họ ngồi trong những căn phòng gỗ cũ kỹ ở Philadelphia. Họ hiểu, bây giờ đã lập quốc rồi, nhưng làm sao để giữ được đất nước đây? Lúc này nước Mỹ nhỏ bé hơn bây giờ nhiều, chỉ có vài triệu dân, xung quanh có rất nhiều mối nguy. Người bản địa ở miền Tây không để yên cho người da trắng mở rộng đất. Người Anh thì vẫn giữ những pháo đài ở vùng Great Lakes, chưa kể Tây Ban Nha còn đàn nữ phía Nam với những vùng đất rộng lớn. Thế là Quốc hội Mỹ đã quyết định họp và thành lập một bộ chuyên lo chuyện đánh nhau để bảo vệ đất nước. Ngày 7 tháng 8 năm 1789, Bộ Chiến tranh đã chính thức ra đời và người được chọn làm bộ trưởng đầu tiên là Henry Knox, một tướng pháo binh từ thời cách mạng. Ông là một người được miêu tả là đô con, râu rậm và nhìn rất oai phong. Cái tên chiến tranh bản thân của nó nghe cũng rất chiến. Nó không phải là một cách đặt tên tùy thích. Muốn giữ đất, muốn tồn tại, người Mỹ phải sẵn sàng đánh nhau với bất kỳ đối thủ nào. Và cái tên chiến tranh là cách họ tuyên bố nước Mỹ không ngán bất kỳ ai. Khi mới ra đời, Bộ Chiến tranh khá khiêm tốn, chỉ có vài nghìn lính lục quân. Họ chuyên xây những pháo đài dọc sông Ohio, Mississippi, rồi đặt những xưởng sản xuất súng, đạn. Bộ trưởng thì ngồi viết thư tay, gửi lệnh cho những chỉ huy ở biên giới. Và tất nhiên, ngân sách thì rất ít ỏi. Quốc hội phải cho từng đồng từng cắc. Nhưng từ khởi đầu khiêm tốn ấy, Bộ Chiến tranh của nước Mỹ đã bắt đầu một hành trình dài, thay đổi cả số phận của đất nước này. Tua nhanh đến năm 1812, Bộ Chiến tranh Mỹ gặp trận đánh lớn đầu tiên, một lần nữa lại là đụng độ với người Anh. Lần này không phải vì chuyện giành độc lập, mà vì những vấn đề ở trên biển. Anh đã chặn tàu Mỹ, bắt lính Mỹ đi lính cho họ, còn Mỹ thì tham lam muốn chiếm Canada, vùng đất mà người Anh coi như sân nhà. Bộ trưởng lúc đó là William Otis, vốn là một bác sĩ. Ông được giao nhiệm vụ chuẩn bị quân đội, nhưng lúc đó thì quân Mỹ không nhiều, ước chừng chỉ có vài nghìn lính, súng ống và trang bị thì cũ kỹ. Quân Anh từ Canada đã tràn xuống, đánh tan tác quân Mỹ ở những trận đầu. Đỉnh điểm là năm 1814, quân Anh đã kéo thẳng vào Washington DC, đốt cháy Nhà Trắng của Mỹ và đốt luôn cả tòa nhà Quốc hội. Dân chúng hoảng loạn. Bộ trưởng cảm thấy rất xấu hổ và ông đã từ chức, nhường ghế cho John Armstrong. Nhưng lúc Armstrong lên thì cũng đã quá muộn rồi. Quân Mỹ vẫn tiếp tục thua trận. May sao đến năm 1815, hai bên đã ký hiệp ước hòa bình, kết thúc chiến tranh mà chẳng ai tuyên bố chiến thắng hẳn. Từ đó họ bắt đầu xây dựng quân đội mạnh hơn, thêm những pháo đài ở biên giới, tích trữ súng đạn nhiều hơn và hiểu rằng mình cần phải có một bộ chiến tranh thực sự mạnh mẽ. Đến giữa thế kỷ 19, nước Mỹ bắt đầu tham lam. Họ muốn mở rộng lãnh thổ về phía Tây. Năm 1845, Texas đã tách khỏi Mexico, gia nhập Mỹ. Thế là Mexico đã nổi điên, tuyên chiến. Bộ trưởng chiến tranh lúc đó là William Marcy, một chính trị gia lão luyện từ New York, được Tổng thống James Polk giao nhiệm vụ. Hãy đánh đuổi quân địch và lấy đất đai mang về. Bộ chiến tranh đã phải thuê tàu hơi nước chở lính qua vịnh Mexico, kéo xe ngựa chất đầy đồ ăn, đạn dược, vượt qua những sa mạc nóng như lửa. Lính thì mệt, ngựa thì khát, nhưng cuối cùng họ vẫn giành chiến thắng. Năm 1848, Mexico ký hiệp ước thua cuộc. Mỹ lấy được những vùng đất vàng bây giờ. Đó là California, Nevada, New Mexico, Utah. Phần diện tích thu được ước chừng rộng bằng cả nửa nước Mỹ thời bấy giờ. Tới năm 1861, nước Mỹ lại rơi vào khủng hoảng lớn nhất trong lịch sử. Nội chiến giữa miền Bắc gọi là liên bang và miền Nam gọi là liên minh. Bộ trưởng Bộ Chiến tranh thời điểm đó là Stanton đã biến Bộ Chiến tranh thành một cỗ máy khổng lồ. Ông đã triệu tập hàng triệu lính từ nông dân, công nhân đến những anh chàng mới lớn, xây trại huấn luyện khắp miền Bắc từ Ohio đến Pennsylvania. Ông còn ra lệnh mở nhà máy sản xuất súng trường, đạn pháo ngày đêm, rồi xây dựng đường sắt để chở quân và chở đồ ăn nhanh hơn. Năm 1865, quân miền Nam đầu hàng, liên bang thắng, nhưng cái giá thì khủng khiếp. Hơn 600.000 người chết, đất nước tan hoang.
Bộ chiến tranh lúc này không bao giờ hợp hơn với cái tên của nó. Họ vừa cứu nước Mỹ nhưng cũng vừa để lại một dấu ấn đậm nét trong lịch sử. Tiếp tục theo dòng thời gian, tua nhanh đến năm 1917. Lúc này Thế chiến thứ nhất đang bùng nổ ở châu Âu. Đức, Anh, Pháp đánh nhau. Bước ngoặt đến khi Đức đã đánh chìm những con tàu chở khách của Mỹ. Tổng thống Woodrow Wilson bực mình gọi Bộ trưởng Newton Baker để tham chiến. Và ông Newton Baker đã biến bộ chiến tranh thành một tổ chức khổng lồ. Trại huấn luyện được mọc lên khắp nơi, từ Texas đến New Jersey. Những anh chàng trẻ tuổi được dạy bắn súng và đâm lê. Tàu chiến được sử dụng để chở hàng triệu lính qua Đại Tây Dương, giúp quân đồng minh thắng quân Đức vào năm 1918. Lần đầu tiên, bộ chiến tranh đã đưa quân Mỹ ra thế giới. Nhưng lúc này, nhiều vấn đề cũng đã bắt đầu lộ ra. Vấn đề về hải quân ngày càng quan trọng, rồi còn cả những lực lượng nữa, mà bộ chiến tranh thì chỉ lo mỗi lục quân. Cái tên chiến tranh bắt đầu cảm thấy hơi chật chội và không đủ lớn cho một thời đại mới. Sau Thế chiến thứ nhất, bộ chiến tranh vẫn hoạt động bình thường, nhưng đến Thế chiến thứ hai thì mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Máy bay ném bom B-29, tàu sân bay, bom hạt nhân xuất hiện, chiến tranh không còn chuyện của riêng lục quân nữa. Bộ chiến tranh dù đã làm tốt trong Thế chiến thứ hai dưới tay Bộ trưởng Henry Stimson vẫn không đủ sức để ôm hết mọi thứ. Và đến năm 1947, Tổng thống Truman đã ký đạo luật an ninh quốc gia, sáp nhập Bộ chiến tranh với Bộ Hải quân thành một cơ quan mới, Bộ Quốc phòng. Trụ sở được đặt ở Lầu Năm Góc. Nhưng tại sao lại cần phải đổi tên? Chiến tranh, cái tên nghe rất mạnh mẽ, nhưng cái tên này khiến người ta chỉ gợi nhớ đến chuyện đánh nhau và gây hấn. Sau Thế chiến thứ hai, Mỹ đã trở thành siêu cường, không chỉ cần đánh mà còn lo giữ hòa bình, ngăn chiến tranh theo cách người Mỹ diễn giải. Và từ đó họ chọn cái tên là Bộ Quốc phòng, nghe nhẹ nhàng và toàn diện hơn. Bộ trưởng đầu tiên của Bộ Quốc phòng là James Forrestal, và nhiệm vụ của ông này lúc bấy giờ là phải thống nhất lục quân, hải quân, không quân để trở thành một đội ngũ mạnh mẽ. Vậy thì Bộ Chiến tranh và Bộ Quốc phòng có gì giống nhau và khác nhau? Trước hết nói về quy mô. Bộ Chiến tranh hồi mới thành lập, tức là cuối thế kỷ 18, rất là nhỏ, chỉ vài nghìn lính. Đến Thế chiến thứ nhất thì lớn nhất với 4 triệu lính, nhưng vẫn chỉ lo mỗi khoản lục quân. Còn Bộ Quốc phòng bây giờ thì sao? Đó là một lực lượng khổng lồ. Họ có 1,3 triệu lính thường trực, 800.000 lính dự bị, cộng thêm rất nhiều nhân viên dân sự làm việc ở Lầu Năm Góc và khắp nơi. Bộ Quốc phòng bây giờ cũng không chỉ có lục quân, họ quản lý cả hải quân, không quân, thủy quân lục chiến, thậm chí cả lực lượng vũ trụ. Lực lượng được thành lập vào năm 2019 để lo chuyện những cuộc tấn công ngoài không gian. Ngân sách của Bộ Quốc phòng Mỹ thì rất khủng, hơn 800 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Về phạm vi hoạt động, Bộ Chiến tranh hồi xưa chỉ loanh quanh Bắc Mỹ và đánh những người bản địa, đánh Mexico, xa nhất là việc tham chiến tại châu Âu. Nhưng Bộ Quốc phòng bây giờ thì phủ sóng toàn cầu. Họ có hơn 800 căn cứ quân sự ở 70 nước, Nhật, Đức, Hàn cho đến những nước Trung Đông như ở Qatar. Mục tiêu thì cũng rất khác nhau. Bộ Chiến tranh trước kia chỉ tập trung vào đánh để giữ đất và mở rộng lãnh thổ, đúng với cái tên chiến tranh của nó. Còn Bộ Quốc phòng Mỹ bây giờ thì phức tạp hơn. Họ vừa đánh khi cần như những chiến dịch khổng lồ chống khủng bố, vừa ngăn chặn chiến tranh bằng cách răn đe. Cuối cùng là thách thức. Bộ Chiến tranh trước đây thì thách thức lớn nhất là làm sao để thích nghi với chiến tranh hiện đại. Còn Bộ Quốc phòng bây giờ thì đau đầu hơn nhiều. Họ phải đối phó với cả chiến tranh mạng và chiến tranh từ không gian. Như vậy, từ một bộ chiến tranh khiêm tốn vào năm 1979, chỉ có vài pháo đài và vài nghìn lính, đến Bộ Quốc phòng khổng lồ hiện nay với tàu sân bay, vệ tinh, cả đội quân ngoài vũ trụ, hành trình của nước Mỹ quả là đã đi lên rất nhanh. Cái tên chiến tranh ngày xưa hợp với thời phải đánh nhau để sống sót, còn cái tên Bộ Quốc phòng bây giờ vừa mạnh và vừa đáng gờm. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu cảm thấy thú vị, bạn cũng có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.